Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 47 Tuyệt thế đường môn 2 là hình ảnh 7 thành viên đội dự bị trở về sau kỳ thi đấu hồn đại tái. Bởi vì sự dũng cảm và công lao to lớn khi giành được chức quán quân nên học viện đã quyết định trao tặng danh hiệu Sử Lai Khắc Thất Quái cho 7 người. Danh hiệu này giống như thời của tiên tổ Đường Tam là có hiệu lực đến hết đời. Ngoài ra, cả đám còn nhận được phần thưởng do ban tổ chức cuộc thi trao tặng, đó là 4 khối hồn cốt, 3 khối theo giải thưởng bình thường cộng với 1 khối hồn cốt cánh tay trái của băng Bích Hạt mà Hoàng đế Tinh La đã hứa tặng riêng cho Hoắc Vũ Hạo. Tại đây, sau khi nhận thưởng, Chu Y cũng giao lại quyền sử dụng Phệ Linh Khắc Đao cho Hoắc Vũ Hạo. Chính vì thế, dưới sự trợ giúp của Y Lai Khắc Tư, hắn đã lại đột phá. Lúc bấy giờ, khi hơi thở hắc ám của Phệ Linh Khắc Đao xâm nhập vào bên trong tinh thần hải của Hoắc Vũ Hạo, thì Thiên Mộng Băng Tằm liền lập tức phòng ngự. Còn Băng Đế, với tính cách nóng nảy của mình, cô nàng ngay tức khắc liền có ý định phản kích. Đúng lúc này, Y Lai Khắc Tư hiện thân nói: "Đại Trung Tử, Tiểu Hà Tử, hai người lui về đây. Sắp tới ta sẽ không chiếm chỗ của các ngươi nữa. Phệ Linh Khắc Đao này là một khối sinh linh kim thuần khiết. Tiếp theo đây, ta sẽ tịnh hóa sinh linh kim này để nó có thể xóa bỏ hết mọi tạp chất dơ bẩn và trở về vẻ thuần khiết đầy khí tức sinh mệnh như cũ." Nương theo thanh âm Y Lai Khắc Tư vừa chấm dứt, tinh thần hải của Hoắc Vũ Hạo đã biến thành một biển lớn mênh mông, được điều khiển bởi dòng khí tức sinh mệnh nồng đậm, mà thế giới tinh thần của hắn cũng không ngừng tăng trưởng với tốc độ kinh người. Đến lúc này thì Y lão lại quay qua nhìn con tằm mập ú và con bọ cạp trước mắt rồi nói: "Các người có thể giải phóng một chút lực lượng đã phong ấn của mình để bổ sung cho Hoắc Vũ Hạo. Cơ thể hắn qua lần cải tạo này cuối cùng đã trở thành một viên ngọc sáng rồi. Có điều quá trình mài giũa phải từ từ làm, năng lượng của các ngươi chuyển vào cơ thể nó chậm chậm thôi. Tốt nhất là đợi tu vi của nó tăng lên cấp 30 đã." Dừng lại một chút, lại nói tiếp: "Tia thần thức của ta không có căn cơ nên rất yếu ớt, bất cứ lúc nào cũng có thể tan biến. Nhưng lúc này ta đã có sinh linh kim làm vật dẫn, nó sẽ bổ sung chăm sóc tia thần thức này của ta. Lão phu muốn đi một thời gian, các ngươi sau này muốn tìm ta cứ liên lạc thông qua tinh thần căn nguyên của ta là được." Lời vừa dứt, Y Lai Khắc Tư cũng điểm biến mất. Mà không lâu sau, Hoắc Vũ Hạo thanh tỉnh lại thì cơ hồ cảm nhận được tinh thần sảng khoái, tựa hồ trên trán có thêm một con mắt thứ ba. Sinh linh kim mang đến cho hắn một sự thay đổi hoàn toàn khác. Bề ngoài thực lực của hắn không tăng lên bao nhiêu, nhưng thực tế tiềm năng của hắn lại một lần nữa được củng cố và tăng mạnh. Đồng thời, các giác quan sau lần gột rửa này cũng đã được nâng cao hơn người thường. Đang lúc Hoắc Vũ Hạo mải tìm hiểu về con mắt thứ ba của mình thì Vương Đông gọi hắn đến Hải Thần Các nhận thưởng của học viện. Xét thấy biểu hiện ưu tú của 7 người nên học viện quyết định tặng thêm 3 khối hồn cốt cho đủ 7 chia ra cho bọn họ dung hợp. Sau sự việc này, Mộc lão giữ Hoắc Vũ Hạo, Vương Đông và Tiêu Tiêu ở lại cạnh ông tu luyện, còn 4 người kia có tu vi nhỉnh hơn thì được trở về tiếp tục học tập trên giảng đường. Lại nói sau khi biết tin đám người Hoắc Vũ Hạo đạt được danh hiệu Sử Lai Khắc Thất Quái suốt đời, Đường Nhã vô cùng mừng cho bọn họ. Thế nhưng, thân là tông chủ đường môn, cảm nhận được giữa mình và các thành viên khác ngày một có khoảng cách khác biệt, cô nàng đã hạ quyết định sẽ rời khỏi học viện. Khoảnh khắc Đường Nhã quay người bước đi, người đau lòng nhất có lẽ là Bối Bối. Tuy không muốn rời xa người mình yêu thương, nhưng rốt cuộc hắn vẫn quyết định tôn trọng ý kiến của nàng. Quay trở lại với Mục lão và 3 người Hoắc Vũ Hạo. Lúc này, ông dẫn bọn họ đến dưới gốc cây cổ thụ Hoàng Kim, nơi tràn ngập quang nguyên tố nồng đậm, giúp 3 người tu luyện. Nơi đây có tổng cộng 108 gian phòng là các nhánh của cây cổ thụ Hoàng Kim. Mục lão cho mỗi người tự chọn cho mình một căn phòng riêng, muốn họ tự tìm thấy con đường tu luyện của chính mình. Hoắc Vũ Hạo không ngờ, đằng sau cánh cửa mình bước vào toàn là đầu cốt. Ở trong đó, toàn bộ tinh thần hắn dường như bị dồn ép đến muốn vỡ tung. Thời gian thấm thoát trôi qua, 1 tháng sau khi tiến vào, Hoắc Vũ Hạo, Vương Đông và Tiêu Tiêu đều đã tìm được con đường tu luyện của bản thân. Tiêu Tiêu quyết định chọn trở thành chiến hồn sư hệ phụ trợ, bởi vì cô bé cho rằng Sử Lai Khắc Thất Quái cần một người hệ phụ trợ. Về phía Vương Đông và Hoắc Vũ Hạo, con đường sẽ theo bọn họ cả đời được cả hai đồng thời viết lên tay Mục lão. Khi nhận được đáp án, nụ cười trên khóe môi Mục lão càng lúc càng tươi. Bởi vì mục tiêu của cả hai đều là 2 chữ đường môn, cho dù cả hai đều có suy nghĩ khác nhau, nhưng không ngờ lại ăn ý đến mức cùng chung lý tưởng như vậy. Đang trong lúc mọi người bàn luận về vấn đề này thì bất ngờ phía ngoài tường thành Sử Lai Khắc, bầu trời bỗng hóa thành màu xanh biếc. Cùng với đó, hơn 20 thân ảnh trên 8 hồn hoàn bay lơ lửng trên bầu trời, dẫn đầu đoàn người kia từ phía xa bay lại. Dù chưa thấy mặt nhưng đã nghe thấy thanh âm phẫn nộ của một vị lão giả vang khắp học viện: "Huyền tử, người mau lăn ra đây cho lão phu!" Từ thanh âm kia vang lên, một cỗ uy áp mãnh liệt đè áp xuống, khiến tất cả mọi người kinh hãi. Đến đây thì cũng hết tập 47 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.